Hello, xin chào các bạn. Video ngày hôm nay thì Hà muốn nói về những sản phẩm của Hey Miss cả về dưỡng da lẫn trang điểm mà Hà đã sử dụng trong thời gian qua. Lý do đã khiến Hà biết đến và tò mò muốn thử cái sản phẩm của hãng Hey Miss này, đấy chính là vì xem video của chị Mizu Muse. Thì trong những video monthly favorites, sản phẩm yêu thích của tháng của chị ý trong năm gần đây, thì có nói khá là nhiều về những sản phẩm của hãng Hey Miss. Hãng Hey Miss này thì mới có ở trên thị trường một thời gian thôi, nó cũng chưa phải lâu lắm, tại vì rất là khó cho Hà để tìm kiếm các sản phẩm trang điểm của hãng này. Tại vì khi mà Hà lên eBay tìm thì giá nó rất là cao, lên Amazon tìm thì nó chỉ ra mỗi cái sáp rửa mặt thôi. Thế nên là Hà đã phải lên Style Korean để tìm được cái hãng này và toàn bộ các sản phẩm trong cái dòng dưỡng da cũng như là dòng trang điểm của hãng Hey Miss. Video này thì Hà không có 100% tất tần tật các sản phẩm của hãng, mặc dù là hãng này thì cũng không có nhiều dòng sản phẩm cho lắm. Hà chỉ có tầm 80% số sản phẩm thôi. Tuy nhiên thì Hà cảm giác là với số sản phẩm Hà có và đã thử thì cũng hơi đủ để cho ra cái review khá là toàn diện về những sản phẩm của hãng Hey Miss này. Sản phẩm đầu tiên Hà muốn nói tới chính là cái cushion này của Hey Miss. Như mọi người có thể thấy ở đây thì cái thiết kế của nó rất là đơn giản, nó cũng giống y như bao loại cushion khác trên thị trường. Hà thì mới chỉ sử dụng cái cushion này trong 3 tuần gần lại đây thôi. Thế nhưng mà mọi người có thể nhìn thấy da của Hà, nhất là trong hai vlog gần đây nhất thì hầu như ngày nào Hà cũng dùng cái cushion này. Và đã có những bạn kiểu comment trên video cũng như là gửi hẳn tin nhắn Snapchat cho Hà bảo rằng là da Hà hôm nay đẹp thế, nhưng mà mọi người có thể thấy được là da Hà không đẹp tí nào. Một cái mút, hai cái mút, ba cái mút, không đẹp một tí nào. Thế nhưng mà ngày hôm nay thì Hà dùng cái cushion của Hey Miss này và rõ ràng là mọi người có thể thấy là mặc dù nó không che được 100% khuyết điểm, thế nhưng mà nó cũng che được phần nào những cái vết thâm đỏ của Hà. Hà cảm thấy rằng là Hà đã rất là hài lòng với độ che phủ của em này rồi, vì thực chất rằng là cái đống mụn cũng như đống vết thâm của Hà, sắc tố của nó rất là đậm, thế nên là rất là khó để che, trừ khi là dùng những cái kem phấn nền mà nó vô cùng đặc. Về cái chất trong cái cushion này thì thực sự là nó không làm da của Hà nó quá bóng. Tại vì nhiều khi mà Hà dùng cái cushion nào mà nó làm da Hà hơi bóng một chút, hơi bóng nhiều hơn bình thường một chút, thì nó sẽ để lộ ra rất là nhiều vết thâm cũng như là những điểm không đẹp trên mặt Hà. Thực sự là Hà rất là thích cái cushion này, tại vì cái độ che phủ của nó tuy là nó không quá nhiều, nó vừa phải thôi, thế nhưng mà cái chất của nó không quá bóng và nó làm cho da Hà trông nó rất là khỏe. Màu của Hà dùng là màu số 23 và như mọi người thấy là khi Hà đánh một nửa mặt thì có thể thấy rằng là cái màu 23 nó vẫn trắng hơn so với da Hà, tại vì da Hà khá là ngăm và vàng. Thế nên mà sau tầm 1 tiếng tới 2 tiếng như thế này thì cái màu của cushion nó cũng xuống tông và nó tiệp luôn vào với màu da Hà. Giá của em cushion này thì nó không rẻ được như cushion của Innisfree, thế nhưng mà nó cũng không đắt như cushion của Hera. Và khi mà mọi người mua cái cushion này thì mọi người được tặng thêm một cái lõi nữa. Thế nên là Hà nghĩ rằng là cho cái giá ở tầm trung như thế mà mình nhận được 2 sản phẩm, nhận được 2 cái lõi thì là khá là ổn đúng không? Sản phẩm thứ hai Hà muốn nói tới ngày hôm nay đấy chính là sản phẩm sáp rửa mặt của Hey Miss. Đối với sản phẩm này thì đây đã là hộp thứ 2 Hà dùng rồi, và Hà cảm giác rằng là đây là sản phẩm tốt nhất trong tất tần tật các sản phẩm của Hey Miss mà Hà được sử dụng. Cái dạng sáp này của Hey Miss thì cứng, thế nhưng mà nó ngay lập tức tan ra khi mọi người massage nó trên mặt. Nó rất là mềm, dịu nhẹ, và đối với da nhiều khuyết điểm và lên mụn nhiều như Hà thì nó không gây kích ứng và nó cũng không để lại cảm giác khô rít sau khi mà tẩy cái lớp này đi. Thường thì Hà sẽ dùng cái sáp rửa mặt này để tẩy trang luôn, và Hà cảm giác rằng là cái sáp này làm rất tốt nhiệm vụ tẩy trang, kể cả những lúc mà Hà đánh một cái lớp trang điểm rất là dày, hoặc là những khi mà Hà chỉ đánh cushion hoặc kem che khuyết điểm thôi thì nó làm nhiệm vụ tẩy trang rất là tốt. Tuy nhiên nếu như mà hôm nào mà Hà bôi những cái son kiểu liquid lipstick hay là những cái son dạng để lại stain nhiều hoặc là để lại tint ý, thì cái này nó không thể tẩy được. Thế nên là đối với bạn nào mà đang muốn thử một loại sáp rửa mặt, một loại sáp tẩy trang thì hãy thử cái sản phẩm sáp này của Hey Miss. Tại vì đối với cá nhân Hà cảm giác rằng là cái sáp này còn tốt hơn là cái sáp của Banilako Clean It Zero. Sản phẩm thứ hai Hà muốn nói tới đấy chính là cái sữa rửa mặt này. Cái sữa rửa mặt này thì có tên là All Clean White Clay Foam, có nghĩa là sữa rửa mặt dạng bọt từ đất sét trắng. Mặc dù trong thành phần của nó thì được
quảng cáo là có đất sét, thế nhưng mà nó lại không hề làm cho da Hà bị khô rít sau khi rửa xong. Và ở đây trên vỏ hộp thì nó cũng ghi rằng là nhờ có hyaluronic mạnh gấp 3 lần, thế nên là nó cũng giúp cho cái độ ẩm của da nó không bị mất đi. Và một điểm cộng nữa là cái hộp này nó rất là to, mọi người có thể thấy là nó cao bằng chiều dài của cái mặt Hà, thế nên là Hà nghĩ là dùng được rất là lâu, tại vì mỗi lần sử dụng Hà chỉ lấy ra một chút thôi. Khi mua thì Hà mua cái set có cả sữa rửa mặt này lẫn cái sáp tẩy trang này, và giá của cái set đấy thì nó chỉ nhỉnh hơn 2 hay là 3 đô so với nếu như là chỉ mua một cái sáp tẩy trang này thôi. Thế nên là Hà nghĩ là cái set đấy rất là tiết kiệm. Sản phẩm tiếp theo Hà muốn nói tới đấy là bảng phấn mắt của Hey Miss. Và mọi người biết rằng là Hà thích bảng phấn mắt như thế nào, thế nên là Hà đã mua hẳn 2 hộp luôn, 2 màu khác nhau. Như mọi người có thể thấy ở đây thì vỏ hộp của nó là màu đen và là vỏ nhựa. Tuy nhiên thì cầm nó rất là chắc tay và nó không có cảm giác rẻ tiền một chút nào. Một điểm cộng đấy chính là bảng phấn mắt của Hey Miss thì nó rất là nhỏ gọn trong tay, và bên trong nó còn có gương nữa, thế nên là rất là phù hợp và tiện khi mà mọi người muốn cho vào túi xách để đi làm hoặc là đi du lịch. Về cách sắp xếp màu trong bảng mắt của Hey Miss thì mọi người có thể thấy rằng là hai cái màu ở cái cột đầu tiên thì luôn luôn là 2 màu mét, và màu trên thì luôn luôn là một màu trắng, không trắng nhợt thì trắng nhờ nhờ hoặc là trắng rất trắng. Các màu còn lại thì tăng dần độ đậm từ trái qua phải, và hầu như tất cả các màu thì nó đều có nhũ, không ít thì nhiều nhưng mà đều có nhũ. Đấy chính là kiểu phấn mắt của Hàn luôn luôn là có nhũ. Tuy nhiên thì Hà cảm giác rằng là mặc dù bảng phấn mắt của Hey Miss chỉ có 8 màu thôi, thế nhưng mà vì cách sắp xếp cũng như cách chọn màu thế này, thế nên là nó hoàn toàn phù hợp để đánh mắt vào ban ngày cũng được, mà đánh mắt vào ban đêm, đi chơi, đi club các thứ bla bla. Về chất phấn thì những cái màu matte, những cái màu lì trong bảng phấn của Hey Miss nó rất là nhạt. Đấy giống như là một đặc điểm chung của tất cả các loại phấn mắt của Hàn thì phải. Tuy là nó nhạt thì nhưng mà Hà vẫn cố gắng để đánh được lên phần hốc mắt là màu chuyển tiếp, và Hà cảm giác là nó vẫn lên màu đấy, đúng không? Chỉ có điều rằng là Hà phải ngồi đánh đến tận 100 lần thì nó mới được lên màu như thế này. Đối với các màu nhũ, và nhất là những cái màu nhũ sáng, ví dụ như là màu nhũ trắng này hoặc là màu nhũ vàng đồng ở bên này, thì cái hạt nhũ của nó rất là to, thế nên là khi mà mọi người đánh lên bầu mắt nhìn nó rất là lộ. Về độ fallout của phấn, tức là cái phấn nó bị rơi lả tả khi mà mình chấm chổi vào không, hoặc là khi mình đánh lên mắt thì nó có bị rơi lả tả ở cái khu vực dưới bầu mắt này không, thì Hà có thể nói rằng là so với rất là nhiều loại phấn mắt của Hà đã từng sử dụng thì cái này nó có độ phấn rơi, độ fallout ít nhất mà Hà từng thử. Tuy nhiên để an toàn thì Hà khuyên rằng là mọi người nên đánh mắt trước khi đánh nền, hoặc là sau khi đánh nền thì mọi người nên set lại cái phần khu vực dưới mắt này với phấn trước khi đánh phấn mắt. Đối với Hà thì những cái màu matte, những màu lì trong bản phấn mắt của Hey Miss nó tán rất là đều, mịn và đẹp, nó chỉ không lên màu đậm thôi. Còn đối với những màu nhũ thì tại vì Hà sử dụng MAC Fix Plus, thế nên là nó không hề có phấn rơi cũng như là fallout ở khu vực này một chút nào hết. Nếu như mà mọi người muốn cái màu nhũ này nó lên lóng lánh nhất có thể thì mọi người nên sử dụng MAC Fix Plus hoặc là bất kỳ một cái loại mà xịt mặt nào, kể cả thuốc nhỏ mắt cũng được. Hoặc là mọi người nếu không có những cái thứ đấy thì có thể dùng ngón tay, tại vì dùng ngón tay thì Hà cảm giác rằng là cái độ lên màu của phần nhũ nó đậm hơn và nó đẹp hơn là khi mà dùng chổi. Tóm lại, đối với những bạn nào mà thích đánh mắt kiểu Hàn Quốc hoặc là chỉ có nhu cầu trang điểm nhẹ nhàng hàng ngày thôi thì nên tham khảo bảng phấn mắt của Hey Miss. Tại vì ví dụ như là bảng này Hà đang cầm trong tay thì mọi người biết Hà đã mua vì cái gì không? Chính là vì hai cái màu xanh rêu này nó đẹp một cách kinh khủng, mọi người nhìn thấy trên mắt Hà không? Đây nó đẹp lắm. Còn với những bạn nào mà đã quen với độ đậm màu pigmented của phấn mắt của các bảng phấn mắt phương Tây rồi thì Hà không nghĩ rằng là mọi người sẽ thích bảng phấn mắt này của Hey Miss đâu. Tuy nhiên đối với Hà thì đậm hay nhạt Hà vẫn có thể bôi lên mắt và làm cho nó nổi lên được. Hà cũng không biết tại sao. Sản phẩm tiếp theo đấy chính là cái bảng phấn mắt này. Mọi người nhìn thấy xinh không? Màu hồng, hồng công chúa chính là Hà. Cái phấn mặt này thì có phấn đánh sáng, phấn tạo khối cũng như là phần má ở ngay chính giữa, và đồng thời thì nó còn kèm theo một cái chổi ở đây nữa. Tóm lại, đối với cái bảng phấn mắt này thì cái size của nó cũng bằng cái bảng phấn mắt kia, và bên trong thì nó cũng có gương, thế nên là rất là tiện lợi nếu như mọi người muốn touch up
chấm lại vào giữa ngày. Cái chổi trong cái bảng phấn này thì đây là lần đầu tiên Hà cảm giác là một cái chổi đi kèm với bảng phấn nó lại có hiệu quả hơn là những cái chổi riêng Hà có. Lý do tại là sao? Tại vì như mọi người có thể thấy ở đây thì Hà dùng cái đầu vát này để tạo khối ở khóe mắt, để tạo khối ở góc má cũng như là mũi và cả trán nữa. Mặc dù là với cái đầu chổi nó hơi bé như thế này thì tạo khối trán nó rất là lâu, tại vì cái trán của Hà nó to, còn trán của mọi người nó nhỏ thì tạo khối nó sẽ nhanh hơn. Đó, còn cái đầu chổi ngang hơn như thế này thì Hà dùng để đánh phấn má và Hà cảm thấy nó rất là tiện. Thậm chí là cái đầu chổi ngang thế này lúc mà Hà dùng để đánh phấn má thì Hà cảm giác là cái phấn má nó lên nó còn đậm hơn, tức là nó lên màu nhanh hơn khi mà Hà dùng một cái chổi bình thường, tức là dùng một cái chổi ngoài. Về chất lượng phấn thì Hà cảm giác thất vọng nhất đối với phấn ánh sáng. Tại vì sao? Tại vì nó không hề giống như phấn ánh sáng của phương Tây một chút nào. Tức là cái phấn ánh sáng của nó lúc mà mình swatch một phát ra tay ấy, nó trắng nhợt à. Thế nhưng mà khi mà đánh lên mặt thì nó chả hiện lên cái gì cả, nó chả hiện lên ánh sáng gì cả. Nó chỉ tạo cảm giác như là một cái white cast, tức là một cái màng màu trắng ở trên mặt thôi, chứ nó cũng không thực sự là bắt sáng cho lắm. Đồng thời thì cái hạt phấn của phấn ánh sáng này nó khá là to và chất phấn thì nó không được mịn cho lắm. Thế nên đây là cái màu mà Hà cảm giác là tệ nhất. Tiếp theo là đến phấn má thì Hà cảm giác là chất lượng phấn má của cái bảng này của Hey Miss nó ổn, khá là ok. Hà không có điểm gì để chê trách, nhưng mà cũng không có điểm gì đáng để mà Hà thốt lên là ôi trời đẹp thế. cũng bình thường thôi. Và cái màu phấn mà Hà hài lòng nhất đấy chính là cái phấn tạo khối ở đây. Như mọi người có thể thấy là cái phấn tạo khối này trong bảng này nó không hề quá cao một chút nào và nó cũng không hề quá nâu. Thế nên là khi tạo khối thì Hà cảm giác là nó tạo cho khuôn mặt mình, cái đường khối trên khuôn mặt mình trông tự nhiên nhất có thể. Thêm nữa là chất lượng phấn của cái phấn tạo khối này thì nó mềm, nó mịn, nó không quá đậm mà nó cũng không quá nhạt, nó lên vừa phải và chuẩn như Hà muốn luôn. Thế nên là Hà cho cái phấn tạo khối này điểm 10 trên 10. Tiếp theo là về cái gel chuốt lông mày này. Cái này thì Hà không có gì để nói nhiều mà Hà chỉ muốn nói rằng là thiết kế của nó rất là đẹp, nó rất là đơn giản mà tinh tế. Nói chung là cầm, nhìn rất là xịn. Về công dụng của em này thì nó giữ được cái lớp kẻ mày của mình cả ngày luôn. Và thậm chí nó còn làm lông của Hà trông nó nhiều và nó dày hơn một chút. Mặc dù Hà đã có một đống lông trên lông mày rồi, nhưng mà Hà vẫn muốn lông dày hơn một chút. Tóm lại là Hà rất là hài lòng về cái em chuốt lông mày này của Hey Miss. Về các sản phẩm son thì Hey Miss không có nhiều sự lựa chọn cho son lì cho lắm. Thế nên là đối với những bạn nào là tín đồ của son lì thì Hà không nghĩ là mọi người sẽ tìm được một thỏi son lì vừa ý, hợp ý, chân chính. Một thỏi son lì chân chính mà mọi người sẽ yêu thích Hey Miss đâu. Đầu tiên thì Hà sẽ nói về hai cái dòng son này. Dòng son này có vỏ vuông thì có tên là Mineral Rich Lipstick, và dòng son này có vỏ tròn thì có tên là Serum Lipstick. Tại vì cả hai dòng son này thì đều có dưỡng, thế nên là nó khá là bóng trên môi. Như mọi người nhìn thấy ở đây, cái son mà Hà đang có trên môi chính là cái son vỏ vuông này. Hà cảm giác rằng là cái dòng son Mineral Rich Lipstick vỏ vuông này thì khi mà nó lên môi Hà thì nó dày hơn đối với chất son của dòng serum này, và nó cũng lên màu đậm hơn, mềm hơn và mịn hơn nữa. Thế nên là nếu như mà phải so hai thỏi này thì Hà sẽ chọn thỏi này. Còn dòng son serum này thì nó có nhiều dưỡng hơn, tức là nó cũng sẽ bóng hơn. Tuy nhiên là cái chất son của nó thì lại mỏng. Mặc dù là cái sắc tố, cái độ lên màu của màu son thì nó cũng khá là ok, thì nhưng mà tại vì cái chất son của nó mỏng thì nên là nó dễ đọng vào rãnh môi và bám vào những cái vẩy giá chết ở trên môi. Tuy nhiên thiết kế của hai em này thì lại giống nhau, tại vì nó đều có vỏ nam châm. Cái này giả Hà rất là thích, tại vì Hà thích làm này. Và nó đều có vỏ đen bóng, trông nó rất là xịn và cầm nó cũng rất là chắc tay nữa. Thậm chí là cái em son serum vỏ tròn này thì nhìn nó còn giống y như cái em son này. Mọi người có thấy nó giống nhau. Em son này là son của Kevyn Aucoin, và son này thì mặc dù là Hà cầm thì nó nặng hơn là cái em son của Hey Miss này. Thế nhưng mà vỏ của cái em son Kevyn Aucoin này thì mọi người có thể nhìn thấy là cái vỏ của nó rất là mỏng và nó không phải là vỏ nắp nam châm. Còn cái nắp son của em Hey Miss này thì mọi người có thể thấy là trông nó dày hơn hẳn và nó có nam châm. Tất nhiên là chất son của hai em này thì khác hẳn nhau rồi. Hà chỉ muốn so sánh cho mọi người xem là hai thiết kế nó tương tự, nó có điểm tương đồng với nhau như thế nào thôi. Để nếu như bạn nào có hứng muốn gạt người thì có thể mua son Hey Miss, tại vì son Hey Miss thì có 10 mấy đô thôi, trong khi son Kevyn Aucoin thì tận 35 đô lận. Tiếp theo là dòng son hai đầu của Hey Miss. Một đầu là
son dạng crayon và nó khá là lì. Một đầu còn lại thì là cái xốp để nếu như bạn nào muốn tán lòng môi thì hoàn toàn có thể sử dụng em này để tán lòng môi. Và Hà thấy rằng là cái xốp này để sử dụng tán lòng môi nó khá là vệ sinh, mình không phải dùng ngón tay để chấm. Tại vì nhiều khi ngón tay chưa chắc đã sạch. Kiểu son này thì nó rất là đại trà trong thế giới son của Hàn Quốc rồi. Thế nên là Hà nghĩ rằng là trừ khi mà bạn rất là thích một cái màu son nào đấy trong cái dòng son này của Haymist, hoặc là bạn thích cái chất son, thì nên mua cái của Haymist thôi. Tuy nhiên là cái vỏ son của em này thì nó không được như vỏ son của hai em trước. Tức là vỏ này nó là vỏ nhựa thì trông nó có hơi rẻ hơn một chút. Tại vì thực chất là nó cũng rẻ hơn thật. Sản phẩm cuối cùng trong video ngày hôm nay là một sản phẩm son bóng dạng tint. Tức là nó để lại một cái lớp màu trên môi mình kể cả sau khi mình đã ăn uống bla bla. Đây chính là hình dạng của em nó. Mọi người trông nó có thân quen không? Chắc chắn là thân quen rồi. Tại vì em này giống y hệt cái thỏi son này của YSL, giống 100% luôn. Ý là hình dạng giống 100% luôn. Tất nhiên là màu sắc thì nó không thể y như thế này được rồi. Thế thì copy hơi trắng trợn. Thế nhưng mà giống. Tuy nhiên như mọi người thấy thì cái em son của Haymist nó có cao hơn một chút, nó có nhỉnh hơn một chút xíu, một chút tẹo thôi. Ví dụ giống như là chiều cao của Linh và Hà thì Hà chỉ cao hơn Linh một chút tẹo tẹo. Về đầu son thì nó cũng gần như là tương tự luôn. Thế nhưng mà mọi người có thể thấy rằng là cái gậy cái gậy son của em Haymist thì trông nó dài hơn, trong khi cái cán son của em YSL thì nó ngắn hơn một chút. Và cái đầu son thì nó hơi nghiêng nhiều hơn so với của Haymist. Tuy nhiên về chất son thì Hà phải nói rằng là cái chất son của em son này của Haymist nó mềm mượt một cách kinh dị ý. Tức là nó hơi kem một chút. Thế nên là khi mà nó lướt trên môi ý, cái màu son của em này thì nó bám vào môi rất là nhanh. Thế nên là khi mà bạn nào muốn dùng cái son này để tán lòng môi ấy, thì phải thao tác rất là nhanh thì mới tán ra được nhanh, trước khi cái màu son nó chỉ đứng nguyên lại một chỗ, khó mà tán được ý. Mặc dù là cái sắc tố màu của em son của Haymist thì nó lên màu đậm hơn là sắc tố màu của YSL, thì nhưng mà cái độ bám của son YSL thì nó vẫn lâu hơn một chút so với cái em này. Tuy nhiên thì về giá thành rõ ràng là cái em son này của Haymist rẻ bằng 1/3 em son này rồi. Thế nên là đối với Hà trong cuộc chiến này thì Hà nghĩ là Hà sẽ chọn em này. Và đây cũng là cái dòng son của Haymist mà Hà yêu thích nhất trong số tất cả những dòng son mà Hà nói tới ngày hôm nay. Và cái dòng son Hà yêu thích thứ hai đấy chính là cái dòng son Mineral Rich Lipstick mà Hà có ở trên môi này. Video review ngày hôm nay của Hà thì tới đây là hết rồi, và cảm ơn mọi người đã xem tới tận đây. Nếu như các bạn đã và đang sử dụng sản phẩm nào của Haymist rồi thì cũng comment phía dưới cho Hà biết cảm nhận của mọi người về sản phẩm đấy như thế nào nhé. Hà mong rằng là video này có ích và hẹn gặp lại mọi người vào video tiếp theo. Bye bye!